Hello Nhật nha. Ủa cái quả avatar gì kia? Avatar anh mới tìm được chứ đâu. Nhưng mà cái này là đang xài nó nặng vãi. Xài cái app luôn. Nên là nó nặng, quá nặng. Nghĩa là giờ mà anh mà vô Genshin là lắc. Lắc quá, vô Genshin là nó sẽ lắc không được rồi. Giờ sao đây? Giờ không vô Genshin thì có gì? Ủa, livestream chiếu đâu nhỉ? Đây ạ. 7 giờ mới live. Thôi nha. Chat là nó hiện ở đâu? À, chat đây. Mình có lên gọi là cho cái chat nó có màu đen đen không? Game gì trên màn hình hả? Game này là game World of quay á em. Em có chơi không? Game mà hơi nặng. Ê, quả model này hơi lắc nha. Chắc là anh chỉnh lắc á. Đâu hay lắc gì đâu. Ok mà. Chẳng qua là cái miệng nó không có chuẩn á. Ê, mấy này không có world vô. Em nghĩ game à? Coi HSR hả? Ok. Coi HSR. HSR có gì? HSR có gì đâu coi. Bị lười á anh, content chán quá. Bây giờ Genshin thì phải chờ rồi. Ai da, gọi cái rốt luôn. Để vô Genshin luôn. Liều vô Genshin luôn. Vô Genshin là đứng ngồi chơi chơi á. Có nên cơm bách Z không nhỉ? Thấy khá hay nè. Nghe có thông tin gì mà Miyabi các thứ. Miyabi các thứ gì đó. À quên nói là Z mình có coi video không? Mình nên coi trailer Z không? Trailer coi không? Không nha anh, thích thì combat thôi. Alo? Alo? Nhật không combat luôn ạ. Mặc dù có Miyabi ạ. Nhật nghĩ cả Warren quay với là nghĩ cả
Vậy cái dây led luôn. Trời, vô lại lắc. Ủa làm sao để tắt cái... Không biết bữa cháu nó đánh, nó bấm bừa gì thì giờ nó hiện cái nút cái gì ở bên tay phải cái trò chơi nè, cái phím mic nè để mốt mò tắt á. Tự nhiên bấm bừa bừa cái nó thành cái nút gì ở bên tay phải, lúc mỗi lần vô game nào nó cũng có cái này. Quay em bị chán á trời ơi. Chưa có xóa, còn Z thì xóa rồi. Z anh chưa xóa. Z là bị chán cái gì? Còn quay là chán gì? Ủa này like Genshin à? Nay có like 5.2 đó. Giờ cũng không biết. Hát có code thì ghi vô tiết code cái để gửi. Còn nhập cái thứ 7 giờ mới có cơ. Anh em nào muốn tư vấn gì không? Muốn hỏi về Chasca hay là coi chỉ số gì không? Lắc quá vậy. Lắc thì mình cho nó bé lại luôn không? Cho cái cam bé lại luôn không? Này Quay cũng like luôn à. Quay thì méo có like không? Quay chứ không có like. Em không biết Z cày cũng giữ đó, tự nhiên càng chơi càng thấy không ổn. Nó ấy quá nghĩ hả? Càng chơi càng không ổn là như nào? Anh tưởng Z thì nó phải ok hơn Quay chứ. Hay là Quay ok hơn Z? Hỏi về Capitano đâu có label đâu em. Hỏi chi? Hỏi là ông Ron không? Ron hỏi cái gì? Chasca hả? Có, Chasca là Ron chứ. Ron Chasca đã đi chung với lại hỏa thần rồi cái thứ chứ. Nè, cái điện thoại cứ rớt hoài. Cái cam đã cùi rồi. Chasca một bắn mà tính bán ạc Z hi hả? Z giờ ở nước em có gì đâu. Z giờ hình như bán ít, bán rẻ lắm. Z giờ mấy con mới thì mới bán được hay sao á, mấy con cũ hình như là không ai mua hay sao. Bán thì nên bán cho mấy người nào mua, còn bán cho shop là người ta mua ít lắm. Mà tôi thấy mấy cái đạn nguyên tố bắn ra cũng toàn 1 lít, thấy cũng mạnh mà.
Team nào? Chasca một bắn, 6 viên nguyên tố, mỗi viên 100k. Cộng lại 600k thấy mạnh chế bộ. Nhưng mà đội hình nào mà lên đến 600k? Có không? Bắn được 100k. Em toàn mấy con đời đầu không à? Ừ thì mấy con đời đầu nói chung em bán thì bây giờ giá rẻ. Tại vì kiểu ít người chơi. Nhưng mà Chasca hiện tại thì chắc đi mỗi team Vuisme Bennett với là Ororon, Layla Official, Layla gì đó cái thứ. Ngon thì lại phải Ororon. Nhưng mà nghe nói nó cũng dễ bị té nha. Nó bị khai đoạn á, nó bằng cái này, bằng cái E của sinh view. Kháng đoạn của Chasca là bằng cái E của sinh view. Thì lâu lâu thì cũng sẽ bị té nếu mà kiểu đứng yên cho quả đập. Chắc cho quá khỏi bán hả? Nhất Anh là coi như không có vẹo gì hết. Cho ai? Giờ với lại mấy cái con đời cũ bị yếu lại rồi nên là nó cũng giảm giá thôi. Mấy con đời mới là mấy con tinh dị thường được mạnh, còn mấy con như tiên phong gì đó yếu rồi. Con dị thường nó cũng yếu rồi đó. Con dị thường mà trong ba gia thường là con gì đó Ray á, nó cũng yếu, thua mấy con dị thường khác luôn. Thua mấy này nè, thua bỏ nè. Rồi vô Genshin lắc quá, để tắt Genshin đi, cũng không để làm gì. Hết lắc chưa nhờ? Hết lắc liền. Bỏ Genshin là hết lắc liền. Bật Genshin lắc vãi. Còn muốn đỡ lắc hơn thì phải dùng cái điện thoại, phải mua cái app ở trên điện thoại 600k. Thốn lắm. Hoặc là nâng cái cấp máy xịn hơn. Chút chương có mấy video anh chưa coi luôn để coi thử ha. Có video nào hay không? Video của Trinh Di là hay không? Ủa mình nghe nhạc của Genshin thì có bị bản quyền không ta? Nhạc của Genshin thì có bị bản quyền không trời? Giới thiệu chắc không bị đâu nhờ. Đợi nha để anh kéo trời. Ôi vẫn bị lắc à. Em toàn mấy con đời đầu không à. Dết bắt đầu chạy meta rồi đó hả? Ủa mà sao Chasca kết hợp với Sironen? Tại vì Sironen nó giảm kháng cho mấy cái hệ kia.
giảm kháng thủy, giảm kháng hỏa, giảm kháng lôi. Với lại nó đi với nó hồi máu. Nó hồi máu đi với lại con Furina. Đúng không? Bây giờ nếu như mà con Furina C0 á thì nó sẽ không có đủ stat. Thì đi với lại vừa Bennett vừa Sironen luôn, hai con hồi máu luôn. Thì cái tỷ lệ tích stat cho Furina nó sẽ dễ hơn. Với lại nó cũng giảm kháng. Giảm kháng nguyên tố hỏa thủy đó. Ủa đúng không ta? Hình như giảm được hình đâu giảm được đâu. Thiếu nguyên tố để giảm bà rồi. Muốn giảm thì phải đủ chứ. Chasca đam hỗn hợp nghe có vẻ kẹp. Sát hương phong coi như bỏ. Thì còn hỏa với nhau, y hỏa với thủy á. Vô game test là biết gì. Bảy giờ mới chiếu, bây giờ mình coi trailer coi. Không biết sao game này ra mấy cái nhạc á hay. HR có HR cũng ít nhạc giống kiểu này. Hình như cái này là MV riêng luôn, HR không có hay sao? Ủa bây giờ là công ty sản xuất âm nhạc mi chó anh không biết hả? Có nhiều người biết nhưng mà anh thấy Genshin nó là nhiều MV hơn. Nhạc cũng hay. Này chắc là tiếng Trung Quốc à. Ủa này giống cái bản nhạc gì bên Genshin con gì đó hát á. Gì quên tên bả rồi. Senher với ra mắt với Senher, lúc Senher ra là con 4 sẽ là con nào không quên tên bả rồi. Xong một bài rồi bài nào nữa không? Hai cái bài nào cũng hay luôn á. Duyên ở ngoài là duyên.
Mốt mình mở mấy bài này mình nghe lúc chơi game được á. Được không ta? Bản quyền một phát hay cúc. Sáng tác lời Dream Kumako. Sáng tác nhạc biên khúc Gian Hu Tao. Nhà sản xuất Gian Hu Tao. Trên YouTube có mấy cái bài đây em ta. Ê, cũng có nhiều người phối gì nè. Cúc thì thôi. Cúc là bị bản quyền đấy. Bản quyền thì là Cúc tiếp được nữa. Nhạc nữa ta. Hai này. Này đúng không? Bắt giữ đúng không? Nào nhờ. Hay là cái tên nó phải là MV. Cái này không phải nè. Cái này là không phải nè. Này không phải nè. À con này không có. Gender không có. Chỉ có phim ngắn thôi. À đây con này có à. Mấy cái nhạc này trong game có không? Trong game có là không bị gì hết đó. Trừ khi ở đây có mà trong game không có thì mới. Âm nhạc tình yêu đồ đó ở góc anime á. Em đúng là công ty âm nhạc. Nhạc Trung Quốc cũng có, nhạc Anh cũng có. Hay là do Genshin này người ta kiểu tính đầu là đưa vô một cái công ty gì đó để nói là bên nước nào kiểu đánh mạnh vô thị trường nước ngoài á. Cái giao diện của game này không phải là giống mấy giao diện thường thấy mà kiểu thiên hướng mấy con nhân vật thiết kế giống nước ngoài á, nên là muốn tiếp cận mấy cái kiểu nhạc nước ngoài à.
Ừ nhỉ, quên mất Natlan. 7 giờ live, chắc live 30 phút luôn. Mình làm video tóm tắt. Là tóm tắt nhanh rồi up. 100 like gà Thẻ Tháng nha anh em ơi, đủ 100 like chưa nhờ? Bây giờ like muốn lên 100 like khó, tại có nhiều người like quá. Được, nhạc này cũng ok rồi, thấy nãy giờ nhạc nào cũng ok á. Nhất là nhạc này. Hình như con gender này cũng có, đây nhạc này nè. Khỏi rồi. Con gender trước rồi. So you're the one who lost Boss's goods. Boss sent me to repay you. Đại ca phái tôi tới để thưởng cho cô ạ. Have something to Nãy giờ chưa được 10 người coi mà đòi 100 là ra. Be careful now. I don't want to hear anything that might damage. The goods were stolen. I always change my routes, but that guy knew right where I'd be. So you're saying that he must have known your route in advance? I don't know. Maybe it was a ghost. A ghost? Is that so? Why don't you tell me more? It was too fast. Red. Yes, it was red. And it leapt from the shadows. Once it sets its sights on you, there's no escape. Liếm táo. Really? Boss hates liars. Keep this up. Liếm táo đồ. Don't have me dispose of you. Nghe nói chị này hot lắm nè, nghe nói chị thường vật lý á. Chị thường vật lý, chị thường là mạnh rồi, vật lý nữa. Nghe nói quái nhiều ấn vật lý á. Wait, don't tell me you're... Hi. Không lẽ cô là... Rồi không biết nói gì luôn. Think our boss got played by you like that, you dirty rat! We've met before. And you don't recognize me? How insulting. With such terrible eyesight. How about... Just kidding. You still have lots of confessing to do. Không có nhạc gì. Tự có nhạc. Cái này thì mới có nhạc. You got it. You know, sighing like that will make even the best nitro fuel taste like regret. So before you drink, we gotta take care of whatever's troubling you. Con này cũng hot nè. A drink? Some snacks? Oh, a little flames! Mocktails exercise. The snacks are real nice. Nhạc đúng hay luôn. I'm lit, you can't deny. Wherever you want, wherever you need. So could you never, ever want to leave? Anything that you desire, set it on fire. Huh? I made you spend your days on the rain. That's my
này thì 100 like hơi khoan. Không giờ thì thôi chứ sợ vợ. Không được thì thôi chứ biết gì, biết sao giờ. Now you can drink. Ủa cái thằng lighter này là nó là 4 sao hả? 4 sao hay 5 sao? Bernice passed out on the counter again? Bet she was up all night chatting with her friends again. Where was that? Seriously? À này có ép nữa. Này có phải nhạc không? Hay gì đấy? Gì đấy? Nhạc luôn à? Lại là MV nhạc. Nhật Bản hả? Đúng là nhạc kiểu bài nhạc nào cũng hay. Lại còn không bị bản quyền nữa chứ. Nhạc hay lại không bị bản quyền. Sắp có like chưa? Chưa ạ. Ủa mình coi like bên YouTube Nhật hay là coi bên cái YouTube Anh ta? I'm home. Sorry, I'm Nhật so hay là coi bên Anh đấy? So late. sorry. But look what I got. Whoa, hot pot. Từ nha, để tôi chỉnh trước. Coi Anh trước vậy. À thôi coi Anh thì chắc là lưu rồi. Nhật thì không biết có không.
Nhật thì không biết là có vị súp không ta? Anh thì chắc là có vị súp nhỉ. Nhật thì chắc không có. Coi anh đi. Livestream chứ gì em, livestream ở lòng tiếng Anh hay là lòng tiếng Nhật á? Ủa kiểu mình cơm bách dây led thì mình được thưởng gì không? Lâu rồi chưa chơi á. Thì mình có được gì không? Wow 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 wow. Wow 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 wow. Chasca sẽ không mạnh bằng anh Long không bạn ơi hả? Nếu mà theo hiện tại thì không mạnh bằng. Tại vì đâu có nhiều cái đội hình nó kia đâu, đâu có đủ đâu. Bây giờ ông nghĩ đi, đội hình con Chasca nè là nó cần tấn công đúng không? Nó cần tấn công thì ít nhất trong đội hình nó phải có 2 hỏa. Nó theo tấn công mà, ít nhất trong đội hình nó có 2 hỏa. Còn không là trong đội hình thì toàn mấy con nguyên tố khác biệt thôi à, kiểu thủy lôi rồi hỏa, 3 đứa thì nó không có ăn được cái hiệu ứng 2 nguyên tố. Còn anh Long đi với Furina, hai đứa hỏa ấy, 2 đứa thủy nên tăng HP mớ. Đội hình anh Long là mát binh rồi. Đội hình Chasca thì phải chờ thêm mấy phiên bản sau nữa. Đội hình Chasca giờ xài toàn mấy con cũ à, ví dụ xài chung với là Furina với lại Bennett á. Mấy con cũ rồi đâu có thấy mấy con mới đâu. Mà mấy con cũ thì nó chưa gọi là quá tối ưu cho Chasca hiện tại, con mới mà. Nói chung Chasca hiện tại thì nói về hiện tại nha, hiện tại thì chắc chắn là sẽ không bằng, nhưng mà trong sắp tới có Mavuka các thứ thì Mavuka Stanley gì đó thì chưa biết, thì khả năng cao là có thể hơn, tại vì nó là con kết hợp dễ. Con nào mà có nguyên tố thì chung được thôi, con nào có hỏa thủy băng lôi thì có thể ghép cặp được, hỗ trợ kiểu đa dạng á. Nó còn kiểu đa dạng. Với lại nó đi với Bennett thì đang ngon. Đi với Bennett thì ngon là do nó có hỏa. Thường hiện tại là mấy cái phản ứng liên quan đến hỏa hay đang ngon á. Nhưng mà nó đi với Bennett thì nó bị đứng ở trong cái vòng của con Bennett á. Đứng trong cái vòng tăng tấn công á, nó hơi khó chịu, đứng xoay. Còn giống như mấy đứa DPS khác thì nó thoải mái hơn. Anh Long thì đâu cần đứng trong vòng đâu, anh Long cứ đứng đầu đánh, đứng xoay quanh thôi. Nhưng mà hiện tại mạnh nhất là đi với lại Bennett, Furina với lại Bennett, Furina với lại Ororon. Ororon là cái con 4 sao mới. Từ nha, để tôi khung chat, cái hiển thị khung chat của mình là hiện tại là cái nào nhỉ? Để lát quay video có gì tôi tắt cái cam, tắt cam tôi quay cái sẵn record video á, khúc nào làm thì phải quay clip lại á. Cái chat là
nào nhỉ? Chat YouTube 2. Giờ cái chat YouTube mình không biết là YouTube nào luôn, điên luôn. Da, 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 shit. Ba 30 phút nữa. Vài ngày trước là chúng ta có cái gọi là cái giới thiệu sơ sơ rồi. Đây, livestream. 旅人の皆さん、こんにちは。オロルン役の近藤隆です。 Xin chào quý khách. Mình là Takashi Kodo, người đóng vai lồng tiếng cho Ororon. 旅人の皆さん、 Xin chào các bạn. Mình là Sitlali. ストラリ役の田野あさみです。原神 Misotano. バージョン 5.2 予告番組が11月8日夜21時から放送されます。お楽しみに。 Rất mong chờ 旅人の皆さん、 đó. こんにちは。 Hả? オロルン役の近藤隆です。 旅人の皆さん、こんにちは。シトラリ役の田野あさみです。 Để tôi lướt Twitter coi có cái gì hot không. Má đẹp vậy. Trời ơi, cứu bé, chủ nhật này thi lái xe rồi, hô hô sợ vòng số 8. Trời ơi, gì đâu dễ. Ê, lại rớt điện thoại. Vòng số 8 dễ mà, đi từ từ thôi. Thi lái xe để Nhật chuẩn bị đi đâu ạ? Đi làm ạ? Em bị hoãn mấy nay. Hoãn gì? Cùng lắm thì lại thôi. Có gì đâu. Gì đâu mà sợ. Mà sợ. Gì đâu mà sợ trời trời. Thi lấy bằng anh ơi, sợ đi ngoài đường bị công an tóm. Tóm thì kêu là em bận cái gì đó chưa thi. Ủa thi mình lái xe là đóng bao nhiêu tiền à? Quên ta. 300 à? Đóng bao nhiêu tiền à? Chứ nhớ 200 hay 300 à? Ủa cái này là gì nữa con ơi? Clip này chọn sale rẻ. em đóng không có người dạy kèm là 350k. Ủa không có người dạy kèm là lý thuyết á hả? Thích lên ly chơi khiên được thì ngon. Lâu lắm rồi mới ra cha làm sao chơi khiên. Tôi nghĩ là chơi khiên mà. Chơi khiên chắc rồi.
bản nhân cấp của Layla á, Layla có khiên á, tôi nghĩ là khi mà còn có khi thì không biết có hồi máu không, có hồi máu thì ngon, còn không thì thôi. Nhưng mà quan trọng đó là khiên nó mạnh hay không. Nếu mà không có hồi máu thì bắt buộc cái khiên nó phải mạnh, hiểu không? Còn nếu mà có hồi máu thì cái khiên nó yếu cũng được, không sao. Nhưng mà khả năng là không có heal thì cái khiên phải mạnh. Nhưng mà nếu mà khiên không có mạnh thì cốt. Giả sử nếu mà khiên băng á, thường thường mấy con khiên băng thì khiên đấu với mấy con quái mấy con quái mà gây sát thương băng á thì nó ngon. Còn đi với lại mấy con quái hệ hỏa hệ lôi hay gì thì cút, thì coi như là khiên băng phế. Lý do Layla phế là do cái khiên của bắp á, khiên băng thì cùi. Cái khiên yếu thì có hồi máu thì ngon, còn khiên mạnh thì không cần hồi máu cũng ok. Nhưng mà khiên băng thì là chỉ đấu với mấy con quái băng thôi, mấy con nguyên tố khác thì yếu. Thì suy ra là Citali cũng chưa chắc nha. Có tin đồn là Citali kiểu Sida đó, chưa biết được. Nhưng mà theo tôi nếu mà băng mà dùng sách thì có thể ngon. Nhưng mà tạo theo cái đường khiên thì nên suy nghĩ nha. Khiên mà khiên băng thì nó hơi khó đó. Khiên băng thì chỉ đánh mấy mang băng thôi. そして言う、ナヒーダの誕生日は今日なのだと。花の騎士や従者が彼女を見つけた。神よ、やっと見つけました。皆お会いできるのを楽しみにしています。 À, cái này là bữa là Even. Even làm rồi. Kiểu người dạy kèm là lý thuyết với thực hành hả? Lúc trước anh có dạy lý thuyết á. Cái là vô học lý thuyết á. Không có người dạy kèm là 350k. Còn nếu có là mắc hơn. Thực hành thì không có dạy. Thực hành thì vô chạy luôn. Mà lúc trước anh dễ. Có thể là dễ hơn ai biết. Em thì nên tự học tự lo. Chung là dễ mà. Nahida mở mắt. Cuối cùng Nahida cũng có một cái kiểu một cái bộ dịp sinh nhật đúng nghĩa. Còn lúc trước là sinh nhật gì không? Lúc trước là sinh nhật giả. Có chưa nhờ 15 phút nữa lâu quá trời. Trời ơi, cái này nó lắc luôn. Cái này lắc luôn. Giờ ẩn cái này xuống. Mở lên. Lắc. Mở mắt thấy mình ở không gian khác hoặc kiếp sau. Là sao? Có thông tin hơi ta kìa, coi chưa? Hơi ta 5 sao.
Ê, kênh HR đề xuất lại rồi. Quá xịn. Giờ mà làm tóm tắt Genshin thì mình đã chuẩn bị cái gì? Mình đã chuẩn bị nguyên thạch. Để coi có list gì không ha? Anh em muốn coi list không? List Genshin không? Hiện tại sẽ có 54 cái hỏa thần đồng ở phiên bản 5.2. Cái này mình chưa làm. Kỹ năng E của Slayer. Có thông tin kỹ năng. Dịch coi là cái gì? Kỹ năng E của Slayer là lưới. À, cái này rồi biết rồi. Kỹ năng chủ yếu là màu xanh và tím. Này là gì đây? Nhiệm vụ hả? Chasca với lại Vuisme tầng 12. Đây là một cái list liên quan đến gọi là kia, nhưng mà để không bản quyền không có mở, nhưng mà chắc chắn là cái list này hủy diệt. Chasca C6 R1. Chasca C6 là con nó đang là con mạnh nhất game theo như leaker nói, là Chasca hiện tại là con mạnh nhất game. Có cái hình lối build xây dựng nè, cộng một clip. Đây là một cái bản gọi là đội hình và xây dựng Chasca. Chúng ta có thể coi là cô ấy sẽ cần nâng cấp kỹ năng E và kỹ năng nộ. Xong rồi chúng ta sẽ nâng cấp cung mệnh thì là cung mệnh 1 hoặc cung mệnh 2, nên lấy cung mệnh 2 luôn đi. Cung mệnh 1 khỏi lấy chi. Lên thì lên C2 luôn. Vũ khí di vật thì là bộ mới. Xong rồi hoặc là mấy cái bộ này. Không bật donate hả? Có donate ông donate đâu? Có like duo á. Có ông ơi, có bật. Có donate weekend với lại like duo. Ông donate ở đâu? Like duo nè, weekend nè, có. Like duo nha. Nó anh để lâu rồi em ơi, anh để từ mấy chục tỷ năm trước. Có ai donate đâu? Để đó. Ít like mà, có like nhiều đâu. $750k là có kèm hả? What the fuck? Chắc bây giờ là mắc hơn. Tôi đang muốn chơi sinh đây mạnh hơn anh Long à. Sinh đây thì còn tỷ nữa, còn lâu. Mà sinh đây nick đâu có dinh doa nào mà chơi mạnh hơn anh Long. C6 thì mạnh hơn. Còn mấy con mệnh kia thì chưa chắc là mạnh hơn anh Long. Con này nghe nói là con dễ chơi. Con Chasca bay lên bắn không bắn. Dễ chơi giống anh Long á. Anh Long thì E xong bắn. Con này bay lên bắn. Chứ nó không có khó. Hello Lưu Nhật Huy nhá. Ở trong chat Á Ông. Ở trong chat là sao? Em thấy mà không có biết xài Hoặc là mốt anh sẽ để cái QR ở đây. Là em chỉ cần lấy điện thoại em quét. Em có tài khoản ngân hàng đúng không? Em quét qua là em donate được. Nhưng mà hiện tại cũng có ai donate đâu thì để làm méo gì. Ý là Rivet Á là sao? Rivet chơi sinh đây hả? Rivet thì thử chơi đi chứ giờ ai chơi Rivet chi nữa, làm biến cài. Rivet giờ có mấy cái server khác á. Sinh đây cần Rivet test làm gì? Sinh đây là auto phải ron rồi, test làm gì trời. Nhưng mà mình test thì cũng không có chết test với lại dinh doa anh chị. Dinh doa thì chắc chắn sẽ nâng tầm dinh doa lên, nhưng mà
Dinh do anh cũng không Iron đâu. Đội hình thì đi với lại Ororon, Bennett, Furina nè. Đội hình này mạnh nhất nè. Ororon, Bennett, Furina đang là đội hình mạnh nhất. Của mình 1, của mình 2 không biết nha. Của mình không thì chắc là đội hình này á. À không, của mình không thì ít nhất con Furina phải C2 nha. Của mình không thì chắc là đội này vẫn là mạnh nhất. Không thì chơi Silunen vô đây nè. Có cả Senher nè. Charlotte. Mặt hình thì nhỏ xíu trời. Hình nhỏ xíu xíu. Gì đây? Đây đó, nên mình sẽ làm tóm tắt cái nguyên thạch ở 5.2. Lúc trước là có rồi, lúc trước là hình như 8 mấy, sao giờ có 77. Mấy con Natlan chơi chơi rườm rà thấy mồ à. Mấy Natlan tùy em. Con này cũng không rườm rà mấy đâu. Bay lên bắn thôi. Tôi mang đi test face búp anti cho Robin. Face búp anti cho Robin bắt phát. Chasca đóng bằng vua. Đóng bằng mấy con boss thì cút. Mấy boss đâu đóng bằng được đâu. Ngố. Ngô sắc ngố. Yo. Có hình nền livestream đợi để anh cái hình này kiểu có có 1080 không? Genshin Impact 1080 lưu lại làm cái hình nền livestream cái. Live 5.2 nè. Sửa lại cái hình nền mình nên để là hình nền gì nhỉ? Vậy liền hình nền bị ngu hàng chi. Hình nền livestream mình bị ngu. Hàng chi Sida. Không ai nói luôn. Không ai nói là cái hình nền mình đang bị ngu. Quá chán. Vẫn là 10 phút. Ai biết tự muốn để vậy. Em thấy cái hình nền nó bị dọc xuống không? Hình nền của anh để lúc đầu anh tưởng là để hình ngang lại là không thấy lạ. Không chịu nói anh nãy giờ mấy chục tiếng luôn rồi. Quá chán. Lúc tôi vô coi live của bạn chỉ hiện mọi biểu tượng cảm xúc mặt cười. Nhưng tôi vô kênh khác. Kế bên biểu tượng cảm xúc có biểu tượng chữ tiền là donate. Là sao nhỉ? Ủa? Đúng không? À, kênh của tôi thì không có chức năng donate super chat. Chỉ có
donate super chat thì nó bị lấy hết tiền á. Bây giờ ví dụ ông donate 20k đi thì chắc là tôi được 10k à. Nên là ông donate bằng Liduo hay là cái gì cái kia đi, Vuisme biết không? Nè, ông chỉ cần bấm vô hai cái link này. À, gì ta, chết bà. Bấm vô một link thôi. Một link thôi. Ví dụ Vuisme này đi. Thì nó sẽ hiện cho ông một cái chỗ để ông donate. Ủa? Nó sẽ hiện cho một ông có cái chỗ chữ donate màu vàng ở bên phải. Ông bấm vô donate. Ủa? Kỳ là sao không được donate ta? Donate ngay. Hay là weekend không được? Chắc weekend không được á. Nếu mà không được thì mình sửa lại chỗ Liduo đi. Liduo. Đó. Liduo, bấm vô Liduo là ông sẽ thấy chỗ donate luôn. Bấm vô donate là có tiền. Mavuka tự hủy như slam hỏa. Tự hủy gì thì dùng chiếc xe đó, ai nói gì lăn gì mới nổ mà. Chắc ở chế độ chiếc xe thôi. Thích thì kiểu chắc chế độ tự hủy để vui á. Chế độ vui á. Chứ không có trong bộ kỹ năng chính để sử dụng. Hiểu không? Lại cái webcam lại rớt. Nhưng mà cái webcam mà cái cam này ok không? Thấy cái VTuber này ok không? Thấy VTuber này báo xịn luôn á. Có một cái dạng tóc đen nữa mà phải tốn tiền. Mà chắc tốn không nhiêu. Tiền mua webcam VTuber rẻ. Có mấy cái webcam mua rẻ xịu. Vẫn kịp. Ủa sao cam đứng rồi? Tôi thấy không được, tôi donate ông 20k ở lại à. Có mà không báo mà. Trời, chưa vô nữa hả? Để tôi vô coi. Sao không được kìa trời. Donate chưa? Ông donate chưa? Tên ông là gì? Có rồi trời.
Ê, ca bị đứng luôn rồi. We're a tribe of warriors. In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natlan. So Ororon's still managing to sow discord, even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. At this time and place, I'll bet the easiest person to find is... His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body. I just want to rescue someone, and Granny won't let me. $500 later, and it's resurfaced again. I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City. As long as the soul is involved, I should be able to help. Be free! Take me up! Time to say hello. Knock him down. It's either your end or mine! Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. Vô. Có tôi có số tài khoản nha. Tao để tôi viết code cái 6 gì đây, 6 ALM VKLK35. Nhạc hay vậy? Hey travelers, welcome to the Genshin Impact version 5.2 special program. I'm Gabe from the Loke team. And I'm Kai. We meet again. Whoa, a Kukusaur. Want to join us? Hey, don't be shy. Come out and say hello. I'm not sure what that meant, but it was adorable. She approves of your compliment. Hey, I didn't know you could speak Saurian. Oh, I can't. But I can make an educated guess based on her body language. Whoa, are all Kukusaurs as friendly as this one? Adult Kukusaurs are usually very proud creatures, but there are always exceptions. Well, since our Kukusaur friend kicked things off for us, Momo I know đi. just the place to start. The Flower Feather Clan. All right, let's do it. Kukusaurs live among the Từ Flower nha, để Feather tí Clan, nha. which is Friendly as this one? Quay lại khúc đầu rồi. Quay lại khúc đầu luôn lại cái clip đó. We're a tribe of warriors. In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natlan. So Ororon's still managing to sow discord, even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, suspended miles to... I'm so pumped about these Kukusaurs. Yeah, Kukusaurs are the proudest out of all the Saurians. They know that they're the kings Cái of the cam thì bị sky. điên tắt luôn rồi. Kukusaurs can consume phlogiston to climb higher or perform a horizontal roll in midair. Holding the sprint button allows them to enter an accelerated glide state after a horizontal roll. In addition, they can even use phlogiston wind tunnels to Nói chung là có quickly cơ cover chế, chúng ta great có cái cơ chế bay. Okay, so I'm assuming that Kukusaurs are really hard to tame. Yeah, Kukusaurs are the proudest out of all the Saurians.
They know that they're the kings of the sky. Cuckoosaurs can consume phlogiston to climb higher or perform a horizontal roll in midair. Holding the sprint button allows them to enter an accelerated glide state after a horizontal. Flower Feather Clan, it's time for a quiz. What? Already? Yep, I hope you're prepared. Every tribe in Natlan has a unique way of communicating with their Saurian companions. The members of the Flower Feather Clan use a special item to summon their Cuckoosaurs. What is that item? A basket filled with their favorite foods? Here's a hint. We just saw the answer in the previous video. Oh, I remember now. Horn. Ding ding ding! Cuckoosaurs live far from the tribe and from each other, so in order to summon them, the tribe's people use whistles and horns to produce loud noises. So there's your overview of Cuckoosaurs. Maybe they sound a little unapproachable compared to other Saurians. Này đang but giới thiệu về don't mấy worry, con travelers. rồng hả If ta? you get into a tough situation, then Chasca, the Flower Feather Clan's expert peacemaker, can help mediate the conflict. Thôi, chắc Nick ca. mentioned that her method of mediation is silencing both parties. Is that true? Well, that's only in special cases. Most of the time, Chasca barely needs to intervene. Everyone knows what she's capable of, so people usually find a way to set aside their differences when she shows up. Oh, so she doesn't just handle conflicts between humans and Saurians. She keeps the peace between people too. Tôi donate ông 20k nha. Chasca was corrupted by abyssal Ông chết power as Momo a đi, child, ok đại xí. so she has a Momo strong tôi compulsion to fight, but she knows how to rein it in. Vừa update lại nè. I heard that she was Tại vì abandoned lâu không as a xài Momo baby. luôn. It seems like she's been through a lot. Yeah, but luckily for Ủa? her, the Cuckoosaurs took her in and raised her as one of their own. In addition to hunting and flying, Chasca gained a lot of unique combat experience from her Saurian childhood. When Chasca is in your party, defeating monsters will restore phlogiston to your party. While she's in the Night Soul's blessing state, Chasca can ride and control her gun like a Cuckoosaur. The Soul Sniper doesn't just increase her movement speed and resistance to interruption, it also allows her to get a better angle on her enemies. Wow, that mid-air perspective is so cool. It seems so liberating. Yeah, and Chasca's fierce when she's in the zone. In the Night Soul's blessing state, Chasca's normal attacks deal animo damage to enemies in front of her. Unleashing a charged attack in this state will cause Chasca to enter a special aiming mode. This allows her to lock onto a set number of enemies within range and fire up to 6 Shadow Hunt shells, which deal animo damage upon impact. In addition, for every Pyro, Hydro, Cryo, or Electro character in your party, one of Chasca's Shadow Hunt shells will undergo an elemental conversion to deal the corresponding type of elemental damage. Whoa, no way! So Chasca can directly deal other types of elemental damage based on the characters in her party. And since she's an animal character, she can swirl them at the same time. That's awesome! Yeah, I know, right? Her elemental burst has a similar function too. Chasca fires a gale-splitting Soul Seeker shell during her burst, which deals animo damage. The attack then splits into 6 Soul Seeker shells, which continue to attack nearby enemies. These shells can also undergo elemental conversions. That's so cool! No wonder she's one of the strongest warriors in her tribe. Speaking of her tribe, the warriors from the Flower Feather Clan are formidable for sure, but we should also Ok. shed some light on those who Tôi thấy aren't rồi nha. skilled. Nhận được rồi. Are you talking about the wingless? That's what the 20k. tribe calls people who fail the flight trials, right? Đây They're the record, challengers who fail đây to record nên earn không có the nói á. recognition of a Kiểu Cuckoosaur. Exactly. But the name record xong doesn't cái indicate của that Chasca those để cái gì people đi are làm kia. weak or deserve to be cast aside. The Flower Feather Yes. Clan Nói has bị its lầm vô own cái tiếng á, definition of xong. strength. There's a tacit understanding Ê, that tính the là nói cũng được wingless mà. are supposed to be Quên. protected Tại vì cũng until tắt they tiếng. can fly by themselves. But Edit that cũng tắt tiếng. assumption is challenged in Tribal Chronicles Tlalocan. Someone will dare Quên, to quên, ask, quên. what if you didn't need a Cuckoosaur to fly? If you could change the rules, then maybe there wouldn't be any wingless to Nói begin chung là with. Chasca bay Now, ok mà whether bay that's the right chắc là path nói về bay thì is con for Chasca us làm to ngon discover. nhất hiện tại rồi. Chasca will also be there to help us find the answer. Bay So, xa nhất be hiện sure to tại. check out Chasca's Bay Tribal ngon nhất luôn rồi. Chronicle if you're interested in what happens. Is there anything else that Nói you về can cơ chế tell di us? chuyển thì Chasca là ngon rồi. Remember how I mentioned that Chasca was raised by Cuckoosaurs? Yeah, tell us about it. Her Saurian mother will make an appearance in Record this không được, quest. Even không though tiếng được she's mà joined human có society, cách chi Chasca still goes to visit chi her như nào? Saurian mother on occasion,
especially when she Diễn needs tiên some mất rồi. help with a tough situation. Oh, so Chasca still has the soft side, even though she's a fearsome warrior. Definitely. The Flower Feather Clan is also the setting for the Archon Quest Chapter 5 interlude, All Fires Fuel the Flame. The tribe is facing a crisis, and they'll need the travelers' help to find a solution. What kind of crisis? Well, the Flower Feather Wet Clan suffered the Achon. worst of the abyssal contamination during the Có battle of Ian version San 5.1. gì à? It's not just the human body that can't withstand high concentrations of abyssal power. Gì à? For most people, it Chị also bị lắc à? damages the mind. Many members of the Flower Feather Clan are 5.3 suffering này from the tôi mental up lâu đấy. repercussions of the abyss, Ủa là and the sao? tribe is in desperate need of aid. Iansan will be there too. Không hiểu. After rebuilding her Sao up own lâu? tribe, the Collective of Plenty, she's traveling around Natlan to help those in need. The people of Natlan really value unity, don't they? No one fights alone. Right. That's one of my favorite things about Natlan. Oh, wait. It looks like the captain will also be there. Yes, the captain will also offer help to the tribe. You may pick up on some interesting information if you pay close attention to what he has to say. The captain rarely gives away too much information in his regular interactions, but his secrecy here seems a little peculiar. So keep an eye out, but of course, restoring Natlan's fighting spirit remains the top priority. After all, the war isn't over yet. The abyssal contamination is still around, and we have a very important battle ahead. Natlan needs mental fortitude more than ever before. The Flower Feather Clan is pretty close to the Masters of the Night Wind, where the Nghĩ game chuẩn Ictomosaurs bị live. cho sau này. Chuẩn That bị gì? tribe could be another good place to recover from the battle. Oh yeah, let's check it out. Không biết khi nào không bắt. If you head west from the Stadium of the Sacred Flame and go past the towering walls, you eventually arrive at the settlement of the mysterious Masters of the Night Wind. The tribal settlement offers a unique glowing landscape at night. If you venture even further, then you might encounter the tribe's Wath Ictomosaur Elder or one of the many Capitano shamans kìa. who can Ở communicate trong cốt with truyện. spirits. I even heard that the witch doctors who live there can help cleanse your spirit. Plus, the graffiti art is Capitano đúng really chất anh incredible. Liam. In fact, there's something special about Liam this đó one. giờ Can you lúc đầu figure it out, tưởng kiểu travelers? Capitano là bên ác. It's kind of tricky, right? Well, don't worry. The Ictomosaurs can help us out. Nghe rồi đây. Ictomosaurs are known for Lại their cơ wisdom. chế cày mới. They can use their unique sight to detect things that can't be seen through normal mains. Whoa. 5.3 có event livestream một phát đó chắc Ictomosaurs KT are cũng especially combat lại skilled thôi. at detecting ley lines and phlogiston. 2.2 They can không có absorb combat power không có from event livestream phlogiston để hiểu. objects to enhance their abilities. Doing so allows them to jump higher, move faster, or even obtain surprising rewards. Vì lại số Ictomosaurs tiền can nạp also game vi mà extract không tin được. information from graffiti art to create special objects. Oh, I bet that'll come in handy for solving puzzles. Definitely, Không especially có in đâu. Tribal Chronicles Nghĩ Mictland, thật. which will become available in version 5.2. The first two acts feature a lot of intriguing puzzles. Nghĩ chuẩn bị So cho be sure tiêu to luận check them out, tiểu luận gì travelers. hả? Some of them will require the help of an Ictomosaur, and others can be solved on your own. I noticed that Ictomosaurs can perform fast-paced jumps when they have enough phlogiston, and it looks like so much fun. Do we know anyone who can use that ability? Besides the new Saurian, I mean. Yes, Ororon can do it too. Like the Ictomosaurs, Ororon has the ability to rise into the air. He also has a keen sense of perception. While charging an aimed shot, Ororon will enter the spirit speaker state, allowing him to extract power from Natlan's graffiti. Ủa nãy giờ nói về Ororon mình đi Speaking of nữa. Ororon, I was honestly Chưa super surprised thua à? by his personality. Before the 5.1 Archon quest, I thought that he looked like a stern, stoic, and harsh type of character. But as it turns out, he's just a sweet kid. Yeah, it's kind of unexpected, right? Is he really that sweet though? Just to think about all the sneaking around behind his granny's back. Ah, true. The tribe's people of the Masters of the Night Wind are known for being eccentric. But Ororon really takes it to the next level. Yeah, it sounds like he does things his own way. Ororon được cái I bắn được wonder khi if ở that trạng extends thái to trên his không combat mà. abilities. It does. Ororon is a bit different from the Natlan characters we've met so far. He doesn't need to depend on the Night Soul's Blessing state to gain Night Soul points, and he can maintain the Night Soul's Blessing state even while he's off-field. Tự nhiên cái thông báo Ah, chim that này là does cái sound chat. different from the other Natlan characters.
So how do his abilities work? Let me start by explaining how Ororon gains night Vừa soul bay vừa points. ngắm luôn, This độc can happen lạ. in multiple ways. For example, Ororon can gain night soul points when one of his party members triggers a night soul burst. He can also gain them when other party members deal hydro or electro attacks. Khi to tấn công gió enemies. thủy hoặc lôi của nhân vật After khác trong đội đánh Ororon trúng unleashes kẻ his địch thì anh ấy elemental sẽ nhận được điểm hồn Then đêm. it sounds like he works well with hydro and electro characters. Anh ấy sẽ hoạt động tốt trong đội hình có thủy và And lôi. in combat, when enemies take Kẻ damage địch from chịu sát thương từ electro phản ứng điện actions cảm or other party members deal night soul aligned damage, hoặc là Ororon dạ can hồn của nhân vật consume khác night thì soul Ororon points đều có to thể enter the tiêu night hao soul's điểm blessing dạ hồn state để vào and trạng thái dạ hồn trigger giây phút. the hypersense effect, dealing electro Kích hoạt damage. siêu giác quan gây sát I thương see. lôi. So you need to pair him with the right characters if you want him to gain night soul points, enter the night soul's blessing state, and trigger the effect. Exactly. Though I should mention that Ororon doesn't need to be on the field to trigger the hypersense effect. Wait, he can trigger it even while he's off field? That sounds really useful. Totally. His elemental burst provides a convenient way to deal damage and support your party. Ororon performs an ancient reach roll with his burst to summon a supersonic Oculus, which taunts nearby enemies to draw them in. Once they're up Khiêu khích close, the nha. Oculus releases a sound wave to deal damage. That should be great for crowd control. Yes, with Ororon in your party, dealing with large groups of enemies should be a lot easier. And speaking of making things easier, Ororon can also improve the exploration experience by boosting the gliding speed of your characters. Awesome. Ororon really cherishes his friends. With a little teamwork on his side, I'm sure victory will always be within reach. Cool. So we introduced Khu two vực of the mới. upcoming regions in this update, the Flower Feather Clan and the Masters of the Nightwind. But there's more. Không biết con Ororon thì nó sẽ nằm ở 5.2 banner actually nào. introduces another new region. It's called Nằm ở banner Chasca thì Ron được I 2, think we rồi caught a banner glimpse kia of thì this phải tách ra ancient Ron. city when we were looking at the Flower Feather Clan. It's really beautiful from far away, but those clouds look kind of ominous. Hiện tại chưa có cha It nào looks chơi điện completely cảm abandoned. nên Is it dangerous? Ororon không Yes. ngon lắm. This is a restricted area in Natlan due to its severe abyssal contamination, and it Ồ đó, seems Ororon đi bây giờ uninhabited. Chasca đó. Over the years, many adventurers have come here in search of treasure or to slay the dragon. Unfortunately, none of them have ever returned. The Flower Feather Clan often sends riders to patrol the area Vậy là có 5 and khu to vực prevent rồi, people còn from thiếu getting vài too cái close. Wait, vài cái did you cuối say à. slay the dragon? Yeah, I know we introduced some adorable saurians earlier, but this creature is actually really terrifying. Oh. It occupies this ancient city and guards it fiercely. If it detects an intruder, then it will attack without hesitation. Ororon trên Chasca that's thôi. pretty concerning. It's easy to take human-saurian coexistence for granted these days, but it actually took generations of effort to reach this point. This relationship wasn't nearly so harmonious in the ancient past. Travelers will need to explore Xét về mấy con 4 sao ở trong Natlan hiện tại á, thì Ororon là nó mạnh nhất rồi. Of course, travelers won't have to do this alone. 4 sao hiện tại bên Natlan thành như đâu có đủ, đâu có nhiều đâu đúng không? Nhưng mà This is a very có important con companion who will help us explore Natlan. His name is Kachina Kokowi. 4 sao yếu xìu. As for his power, well, why don't you take a guess? Okay, Ororon nó mạnh hơn is he our moral Kachina. support? You know, maybe he could make a cute noise every now and then to cheer us up. Hey, let's not put our Tapetlosaur friend out of a job. Little one works really hard. Okay, then I've got Bét nothing. mới hả? Remember how I mentioned that Natlan is heavily corroded by the abyss? Well, that's where Kokowi comes in. We can use his power Chắc là to clear vậy, hoặc abyssal là Even gì đó contamination. không biết. Follow the direction indicated by his light to collect secret source scraps and enhance his power. Once Kokoweek has enough power, you can take him to track down the evil dragon. What a useful little guy. I know, right? Now, travelers can explore Natlan with 2 companions, Kokoweek and Little One. In fact, I've heard there's even a special token around here that can enable Little One to traverse a volcano. A new adventure with Little One awaits in version 5.2. This update will bring us Ủa one sao mà step sao bên closer to nước ngoài uncovering the hả? mysteries of Little One's Nghe nói có past. tin là bị đình công Familiar rồi saurian companions can also help us explore mấy Natlan. diễn viên lồng For tiếng ta example, with the help of a là sao nhỉ? Koholosaur, we can evade source mechanism attacks. With the help of an Ikitomisaur, we can solve certain puzzles. With the help of a Kukusaur, we might even be able to chase down the evil dragon.
But we'll leave the rest for you to discover, travelers. Wait, are those some kind of lava fish? Does this mean we can fish in Natlan? Yes, but I've got some friendly advice, travelers. You should be very careful while exploring Natlan. Some of the abyssal monsters here can distort their appearance to mimic powerful Đây, enemies. con này là con trong La Hoàng Such nè. as the tenebrous papilla can mimic even stronger Con enemies. nãy á, It looks like con these nãy monsters trong này pick mốt the vô La flower Hoàng plants outside 5.2 combat. Yep, that's true. cuối The abyss 5.2 has corroded Natlan's ley lines, allowing these 5.2 monsters to read the memories kiểu inside khó of them nha. and mimic creatures from Tevat. How do we defeat Nghe nói là them? con đó có Travelers will khiên, need to use elemental attacks có to break khiên the mà enemy's con protective void có wards. khiên thì phải phá Doing khiên so đúng không? Nhưng mà allows con them to Chasca take là nó damage thể xuyên khiên and hay causes sao them á? to enter a brief state Nè, of con Chasca confusion. bắn xuyên khiên cho con này hay Night sao nè? elemental attacks are especially Nhờ phản effective ứng against nguyên these tố của wards. nó hay gì đó. Wow, the abyss has gotten so advanced. It's scary to think about how much harder these fights will get if these abyssal monsters continue to evolve. Yeah. Okay, that was a lot of information to take in at once. Do chê But diễn before viên we lồng take our tiếng Anh first chê break, gì we đó still have a của couple mi of chó short như mi chó announcements. cắt Really short, I rồi. promise. First up, limited time exploration rewards Do- will be available in do version cha 5.2. diễn viên là tiếng Anh. Just like in version 5.1, travelers can earn up to 400 extra primo gems, and the rewards will be available all the way through version 5.3. It's now time to introduce the event wishes. In the first half of version 5.2, travelers can look forward to event wishes from Chasca and Lenny. Bên ở phase will 1, also receive a Chasca, drop rate Linay, boost. And in the Ororon second luôn. half of version Bên ở 5.2, phase 2, Dông we'll Linh, have Neverless. returning event wishes for Zhongli and New Villette. The weapon banner will feature a new 5-star bow. Ồ rồi, bên ở phase 1. Thế là phase Ron Chasca two rồi. new Natlan-specific 4-star weapons. Be sure to check them out if you're interested. All Bên right. này mình It's biết time rồi. for our first break. Once we come back, we'll dive right into the event portion. Ôi khiên phải dạ hồn phá mới nhanh. Gặp em không có ron con nào của Natlan hết à. Thế thì khó rồi. Welcome back, travelers. Welcome back! Let's dive straight into the event section. So in the first event, we'll get to learn more about the Masters of the Nightwind. That's right. In the version 5.2 event, Ikitomi Spirit-Seeking Scrolls, Even travelers chính. will team up with Citlali and Ororon to get to the bottom of a mysterious accident that occurred within their tribe. Travelers will need to complete combat challenges to defeat enemies who try to disrupt the ritual. They'll also need to reconstruct scenes from the tribe's woven scrolls and gather lost spirits scattered throughout the region. Travelers will only be able to uncover the truth if they collect all the clues. But don't worry, there are also various rewards to earn along the way, including primo gems. Ooh, I really like the vibe of this event. It looks like Citlali is performing some kind of ritual. It's also mysterious. When a situation gets tough, it's Granny to the rescue. Definitely. Citlali and Ororon have some really fun dialogue in this event. I'm always grabbing the popcorn whenever these two interact. They're practically a two-person show. And speaking of fun, let's get into the event gameplay. First up is the Search for Lost Spirits minigame. Travelers will have to work together to herd the scattered roaming spirits into specific zones to earn points. Pay attention to the conditions on the field if you want a higher score. For example, travelers can jump on stone slabs that appear on the field. These slabs will break open and release even more spirits. Storms may also appear during the game. You can track down spirits more effectively if you pay attention to the direction of the storms. In Evil Banisher,
travelers will need to select the right teams to complete the objectives. Completing all of the objectives will award you the Banishing Aura, which allows you to deal AoE damage by spraying paint at enemies. That paint really matches the Masters of the Nightwind's aesthetic. It's super cool. Yeah, and so does the Spirit Loom in restoring fragmented records. Citlali will use her powers to reveal special fragments. Event này là Travelers will event need gì to nhỉ? piece these fragments together and assemble them on a woven scroll. Make sure that you pay attention to the order and positions of the fragments. Oh, there's something else that we should mention. Travelers can obtain a new 4-star sword by completing this event. The design definitely fits the Masters of the Nightwind. It looks like some kind of ceremonial artifact. I totally agree. Oh, and this event will allow travelers to learn more about Natlan's Chắc ghép secrets. hình à? For example, this quest will reveal new clues about a mysterious and legendary place, the Mare Javari. Vùng Wow, biển we've lặng. been Ê, hearing about vừa this nhắc vùng place biển lặng since kìa. Mondstadt. It'll be nice to get some new information. On a related note, the Adventurers Guild has prepared a new Mốt nghe nói trial là for its mốt nghe members. nói là đi Active qua adventurers have been phiên bản invited nào to chúng ta take đi qua on the vùng biển lặng á. challenge, including the Traveler. Travelers will need to complete various challenges with designated characters and fully leverage their skills to earn rewards. Event I know you're up to the challenge, Travelers. Good luck. In Mondstadt-related news, the Knights of Favonius are conducting a war game to improve security tactics in the region. And who better to test these tactics than the Honorary Knight? Be sure to pay close attention to the game, Lại since the event gì format đây? has changed this time. Travelers will need to select combat units and stratagems to deploy against the opposing formation. Once the lineup is set, the monsters will fight automatically. Available combat units and stratagems Event are này câu giờ. completely random. You know, just to build some unpredictability into the wargame. The chances of encountering elite combat units increases as the wargame progresses. Even more elite monsters will be available for travelers to use. It's a volatile environment, so do your best to win as many rounds as possible, Nhiều event earn quá. wargame medals, and collect the rewards. All right, let's keep the excitement rolling in this next event. We actually have a Thì demo, chắc so cũng giống please mấy take a cái Oh, looks Phiên bản like bình thường they're thôi. selecting tactics. Double damage? That sounds powerful. cũng mệt à. Whoa, it's automated. Cool. The elemental reaction effects are completely different. This brand new heated battle mode is called Automatic Là trời độc đánh Artistry. hay gì vậy? Powerful support cards have been added for Ủa, nearly cờ có gì trời every độc đánh được elemental nữa hả? reaction. Choose cards that align with your strategies to trigger powerful elemental reactions. Cũng mệt The mệt. effects will change Ráng cày depending thôi. on how you play. Có nguyên thạch. In addition, the overall gameplay is very laid back. Characters will automatically duel each other, and skill animations are now shorter in length. Wow, it's like we got a whole new Genius Invocation TCG after coming back from Natlan. Talk about whiplash. That's right. Even if you've never played Genius Invocation before, I really recommend checking out this new gameplay mode in version 5.2. The new version will also bring a few updates to regular Genius Invocation TCG. Do you ever feel a little cooped up while you're playing card games? Well, don't worry about that. Our next event will give travelers the opportunity to enjoy the great outdoors. In Claw Convoy, travelers will need to help Lamia track down some adopted animals. Travelers will be able to see the animal's point of view by using a special tool. Once you've managed to deduce their location, you'll be able to track them down. Once the animals are safe and sound, travelers will receive a gift from the mysterious figure who adopted them. Lại I feel một cái like event gì đó Ororon will nữa. really shine in What this sao có hũ event. táo ở đây? He's definitely an animal lover. I can see that. I'm sure that he would jump at the chance to meet animals from Có other thể sẽ chơi nations. nguyên Yeah. phải chơi bài Finally, thôi. the ley line overflow event will return in version 5.2. Bài chắc có auto nhanh If you gì need chắc cũng Mora ok. or character EXP Mặc dù anh chưa materials, đụng then vô bao keep giờ. an eye out. Alright, let's dive into some updates and game optimizations. Này ít First up hai is the sách. change to the Imaginarium Theater. Previously, Update, travelers would be returned to the theater lobby after nhà hát completing gì a đó. challenge and have to reopen the Fantasia Tome to continue. Travelers provided feedback that this setup interrupted their experience. So, this will no longer be the case in version 5.2. Now, after finishing a battle, all you need to do is click Next Act if you want to keep fighting. Nice. Travelers can now enjoy the thrill of combat without any interruptions. And for all the generous travelers who like to configure supports for their friends, a supporting caster record has been added in the new update.
You can now check which friends have borrowed your supports by looking at the supporting cast screen. Cool. It'll be nice to know that our supports are helping people out. Yup. Oh, and the party configuration mechanic has also been optimized. Besides the elemental Nói về filtering, cái the nhà hát Imagineering này Theater hình will như now anh chưa feature đi hay recommended sao? role icons, elemental statistics, and markers for the main types of Yeah. enemies. That is so helpful. I'll occasionally put together a random Hình như là team if QD I've hay just started Trail. experimenting with some characters, but this information should make it a lot easier to form strategic teams. These markers will display key information on how to counter enemies, but in a much more prominent position. Hopefully, this change will make it easier for travelers to form the best teams. Yes. Now we can directly see which elements work best against specific enemies. That's definitely going to save some time. For sure. And we can expect even more optimizations in the future as travelers continue to provide valuable feedback about their experiences. Okay, let's introduce the other system optimizations coming in version 5.2. You can outsort 5-star artifacts in your inventory based on when you obtained them, from the most recent to the oldest. Second, the animations for crafting materials, forging weapons, building furniture, and cooking dishes are now shorter in length. That's really nice. The dev team designed a lot of intricate animations for these features, but it can feel a bit frustrating when you have to watch them over and over again. There will also be several optimizations for the Serena teapot. The seed dispensary can now hold more of every type of seed. Ấm You'll chừng be able ca to có purchase wood tia at có the gì Realm đó. Depot in exchange for realm Đã currency. update. In Mấy cái này addition, hình như the là có cooldown nói for hết the rồi. boon of the Elder Tree will be reduced to 5 seconds. This way, it will be easier for travelers to collect wood. Awesome. I've been meaning to use some cool replicas in my Serena teapot, but I'm always short on wood. So this should be really helpful. Nice! I'm so excited for you! Oh, and optimizations have been made to artifact locking. The updated lock assistance interface will allow you to configure Hỗ lock trợ khóa settings di with a vật. single click. Mà không biết khóa để Just làm hit gì. Use recommended settings and you're set. The recommended set lock plans will even update automatically based on popular in-game configurations. Of course, if you have your own ideas in mind, then you can always disable the recommended plans to configure custom ones instead. The update also allows you to batch lock artifacts in your inventory based on the recommended general lock plan and set lock plans. This will make it much faster to organize your inventory. In addition, a shortcut button that navigates to the lock assistance interface will be added to the artifact domain challenge screen and the artifact acquisition screen. This should make it easier for travelers to configure their locking rules whenever they want. A star feature will also be added next to the lock button on each artifact. Travelers can use this feature to mark their favorite artifacts and filter by stars to quickly track them down. Finally, treasure compasses will now be able to locate even more treasure locations, including Sealies and time trial challenges. A quick swap feature will also be added for treasure compasses and Oculus resonance stones. Enabling this feature will allow travelers to more easily use these devices across regions. The feature will automatically switch to the compass or stone that corresponds to your location. Là hồi đó không game. có Awesome. văn. Be sure to check out future announcements for more details on the version 5.2 optimizations. All right, that was a Không có lot of bán info, của so this giờ seems like a phiên good bản mới time này for có our bán. second break. It's time for the third redemption code. Ok, mã cuối. Mã cuối và chúng ta chuẩn bị up thôi. Chuẩn bị sủi. Welcome back, travelers. What else do we have on the agenda, Gabe? We have some very exciting news to share. After the version update on November 20th,
travelers will be able to play Genshin Impact on the Xbox Series X and S. Log into Genshin Impact on Xbox Series X and S consoles to receive the Wind Glider Wings of Fate's Course Intertwined. Additionally, Xbox Game Pass Ultimate members can play Genshin Impact via cloud gaming. They'll also find extra rewards in their in-game mailbox. Awesome. All right, that should be everything. Cảm ơn bạn That Nam đã means that we've subscribe nhá. reached the end of the special program. Is there Không biết anything subscribe that you want to kênh say nào. before we go, Kai? Yes, I'm really looking forward to all YouTube the new now. characters. Chasca and her weapons seem really incredible. I'd love to see how her travel chronicle unfolds because she has such an amazing personality. And Ororon seems like a very layered character. The storytelling is definitely going to shine. What about you, Gabe? Yeah, I'm just so excited for players to experience more of the Natlan storyline, and we have so much to explore this time. I mean, 2 new tribes and a new area as well. And one thing I've always loved about Genshin Impact is how it's multi-platform. Like, I'm always logging in on different devices depending on where I am, so it's just exciting to see another platform become available for everyone. Yeah. And yeah, on that note, I hope you have fun with the new version, travelers. Bye. Bye bye. Bye bye. Rồi bye bye Nhật luôn nha. Up đây. Ủa không gì thêm à? Rồi.